Khoảnh khắc lãng mạn đã đến, Hứa Khải cầu hôn Đàm Tùng Vận ngay tại chỗ, anh muốn cùng em đi qua tất cả, nhìn họ như bước vào thế giới cổ tích. Tối Paris hôm ấy, bầu trời trải dài một màu xanh thẳm, ánh đèn vàng khẽ rọi xuống những con phố lát đá, những chiếc lá phong đung đưa trong làn gió lạnh đầu thu. Giữa dòng người tấp nập, giữa bao thanh âm của thành phố hoa lệ, có một góc nhỏ lặng im nơi ấy. Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đứng đối diện nhau, ánh mắt hòa vào nhau trong thứ ánh sáng dịu dàng như mơ. Không ai biết rằng đêm nay sẽ trở thành khoảnh khắc định mệnh của họ. Một lời cầu hôn được cất lên, giản dị đến mức tưởng như chỉ là một câu nói bình thường, nhưng lại khiến cả thế giới phải rung động. Trước đó vài ngày, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã có chuyến nghỉ dưỡng ngắn ngày tại Paris. Sau khi hoàn thành lịch trình quay phim, họ thuê một căn phòng nhỏ nằm gần sông Seine, nơi có ban công nhìn ra tháp Eiffel, một nơi không quá sang trọng nhưng đủ để hai người cảm nhận được sự bình yên. Buổi sáng, họ cùng nhau ăn bánh mì và cà phê, buổi chiều cùng nhau dạo bước qua những con phố cổ, còn đêm về, họ lặng lẽ ngồi bên nhau, nghe tiếng nhạc du dương vang lên từ góc phố. Đàm Tùng Vận nói, Paris khiến em cảm thấy như mình đang sống trong một bộ phim lãng mạn, mỗi góc đều có một câu chuyện, mỗi ánh đèn đều có một nỗi nhớ. Hứa Khải cười, nụ cười nhẹ nhưng sâu, vậy để anh viết câu chuyện của chúng ta vào đây nhé. Cô ngẩng lên nhìn anh, ánh mắt khẽ rung động, khi ấy, cô không biết rằng câu nói ấy là khởi đầu cho điều tuyệt vời nhất sắp đến. Tối hôm đó, Paris lung linh hơn mọi ngày, cả thành phố như đang hát lên khúc tình ca của riêng họ. Trên cầu Bơ Hé Tram, nơi nhìn ra tháp Eiffel rực rỡ ánh đèn, Hứa Khải nắm tay Đàm Tùng Vận bước đi chậm rãi. Cô mặc một chiếc váy trắng đơn giản, tóc buông nhẹ, gương mặt không son phấn cầu kỳ nhưng tỏa ra thứ ánh sáng dịu dàng, tựa như ngôi sao nhỏ trong đêm. Anh khoác chiếc áo măng tô đen, đi bên cạnh, đôi mắt luôn dõi theo cô. Ánh nhìn ấy không phải của một diễn viên, mà là của một người đàn ông đang yêu thật lòng. Khi họ dừng lại giữa cầu, Hứa Khải khẽ nói, em có biết vì sao anh chọn nơi này không? Đàm Tùng Vận nghiêng đầu, mỉm cười, vì nơi này đẹp à? Anh lắc đầu, ánh mắt chạm sâu vào mắt cô, vì nơi này có gió, có đèn, có em, và có cả anh. Giây phút ấy, mọi thứ xung quanh dường như ngưng lại, chỉ còn hai người họ giữa tiếng sóng sông Seine khẽ vỗ vào bờ, giữa ánh đèn lấp lánh phản chiếu lên mặt nước. Hứa Khải bỗng quỳ xuống, rút từ trong túi áo ra một chiếc hộp nhỏ, bên trong, chiếc nhẫn bạch kim ánh lên dưới ánh đèn vàng. Anh mở nắp, giọng run nhẹ nhưng kiên định, anh không biết mình có đủ tốt để khiến em hạnh phúc cả đời hay không, nhưng anh biết chắc một điều, anh muốn cùng em đi qua tất cả, dù là niềm vui hay nỗi buồn, dù là mưa gió hay nắng vàng, anh chỉ muốn nắm tay em và đi đến cuối con đường. Đàm Tùng Vận lặng người, trong đôi mắt cô, ánh đèn phản chiếu thành muôn ngàn tia sáng, cũng là lúc giọt nước mắt lăn dài, hòa vào nụ cười hạnh phúc. Cô không trả lời bằng lời, chỉ khẽ gật đầu, và ngay giây phút ấy, Hứa Khải đeo chiếc nhẫn lên tay cô, một chiếc nhẫn nhỏ thôi, nhưng chứa cả thế giới. Anh đứng dậy, ôm lấy cô thật chặt, và nói nhỏ vào tai cô, từ giờ, đừng chỉ là bạn diễn của anh nữa nhé, là người anh muốn cùng đi qua tất cả. Khoảnh khắc ấy, một vài du khách đứng gần đó đã lặng người. Có người quay lại đoạn clip ngắn, ghi lại hình ảnh hai người ôm nhau giữa ánh đèn vàng của Paris. Khi đoạn video được lan truyền trên mạng, hàng triệu người xem đã để lại bình luận xúc động. Đây chính là khoảnh khắc ngôn tình bước ra đời thật. Cầu hôn đẹp nhất năm thuộc về Hứa Khải và Đàm Tùng Vận. Chỉ một câu, anh muốn cùng em đi qua tất cả, mà khiến trái tim tan chảy. Tin tức lan truyền như gió, cư dân mạng Trung Quốc, Hàn Quốc, Việt Nam, Thái Lan đều chia sẻ lại đoạn video, gọi họ là cặp đôi cổ tích giữa đời thường. Sau lời cầu hôn ấy, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận rời cầu, cùng nhau đi dạo qua những con phố rợp bóng đèn. Họ không nói gì nhiều, chỉ nắm tay nhau thật chặt. Mọi ánh nhìn xung quanh đều hướng về họ, nhưng họ như chẳng nhận ra trong thế giới nhỏ bé của hai người, chỉ có sự yên bình và hơi ấm. Tối muộn, họ trở về khách sạn. Trên ban công, dưới bầu trời đầy sao, Đàm Tùng Vận tựa đầu vào vai Hứa Khải, khẽ nói, lúc anh quỳ xuống, em nghĩ tim mình ngừng đập mất rồi. Anh cười, vuốt nhẹ tóc cô, còn anh thì nghĩ, nếu em từ chối, chắc anh sẽ quỳ mãi đến sáng mất. Cả hai bật cười, nụ cười hòa lẫn vào không khí ấm áp. Đêm Paris dường như lặng im để nghe họ nói, để lưu giữ một câu chuyện tình đẹp đến mức khiến người ta tin rằng cổ tích thật sự tồn tại. Ngày hôm sau, tờ Le Parisien của Pháp đăng một dòng nhỏ trên trang giải trí, một cặp đôi châu Á cầu hôn nhau dưới ánh đèn Eiffel. Anh nói, anh muốn cùng em đi qua tất cả. Cô khóc, rồi gật đầu, tình yêu không cần ngôn ngữ, chỉ cần một ánh nhìn là đủ. Câu chuyện ấy nhanh chóng lan tỏa khắp thế giới, trở thành biểu tượng của tình yêu chân thành, thứ tình yêu không phô trương, không ồn ào, chỉ có cảm xúc thật và một lời hứa giản dị. Và kể từ ngày hôm đó, mỗi khi nhắc đến Paris, người ta lại nhớ về câu nói của Hứa Khải, một lời tỏ tình không quá hoa mỹ nhưng sâu sắc đến tận tim, anh muốn cùng em đi qua tất cả. Câu nói ấy không chỉ là lời cầu hôn, mà là một lời hứa trọn đời. Lễ cưới trong nắng vàng Paris, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, anh muốn cùng em đi qua tất cả. Sáng Paris hôm ấy, nắng trải một lớp mật ong óng ánh trên những mái ngói cổ.
tiếng chuông nhà thờ Saint Germain vang lên từng hồi ngân dài, hòa trong làn gió nhẹ mơn man qua đại lộ Champs-Élysées. Giữa bức tranh ấy, cặp đôi mà cả châu Á đang nhắc đến, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, chính thức bước vào lễ đường. Trong buổi hôn lễ khiến mọi ánh nhìn đều ngừng lại, không khí Paris vốn đã lãng mạn, nay lại càng trở nên kỳ diệu hơn. Từng chùm hoa hồng trắng và tulip được sắp xếp khéo léo dọc lối đi thảm đỏ, phủ đầy mùi hương dịu nhẹ. Phía xa, khung cảnh sông Sen phản chiếu ánh nắng như dát vàng, và ngay giữa không gian ấy, cô dâu Đàm Tùng Vận xuất hiện. Váy cưới của cô là một tuyệt phẩm của nhà thiết kế Pháp Yves Laurent, dáng ôm nhẹ tôn đường cong thanh thoát, phần vai trễ mềm mại khiến từng bước đi của cô như lướt trên dải nắng. Ánh sáng phản chiếu qua từng lớp vải satin mỏng khiến Đàm Tùng Vận như một giấc mơ đang bước đến gần. Cô không đeo vương miện lộng lẫy, chỉ là một cành hoa nhỏ cài trên mái tóc búi nhẹ, vài sợi tóc còn bay khẽ trong gió, nhưng chính sự giản dị ấy khiến ai cũng phải thốt lên, đó là Đàm Tùng Vận, cô dâu xinh đẹp nhất trong nắng Paris. Hứa Khải, trong bộ vest màu ghi sáng, đứng giữa thảm hoa, ánh mắt không rời khỏi cô dù chỉ một giây. Khi cô tiến đến gần, nụ cười của anh như hòa tan vào nắng, khẽ nói đủ để micro bắt trọn. Anh từng nói rồi, chỉ cần em xuất hiện, thế giới này liền có màu. Câu nói ấy khiến hàng trăm khách mời khẽ ồ lên. Ống kính của hàng loạt nhiếp ảnh gia bắt được giây phút đó, ánh nhìn giao nhau, tay chạm tay, và cả hai mỉm cười như thể họ đã đợi khoảnh khắc này cả đời. Buổi lễ được tổ chức tại khu vườn của khách sạn Ritz Paris, một địa điểm xa hoa nằm giữa quảng trường Vendôme, không phải lâu đài cổ hay bãi biển ồn ào, mà là một khu vườn riêng tư ngập ánh sáng, nơi chỉ có tiếng nhạc piano và tiếng chim hót. Người dẫn lễ mỉm cười khi Hứa Khải trao chiếc nhẫn đính kim cương hình vầng trăng nhỏ lên tay cô dâu. Anh nói bằng giọng trầm ấm, run nhẹ nhưng dứt khoát. Anh từng nghĩ, tình yêu là một điều xa xỉ giữa thế giới bận rộn này. Nhưng từ khi gặp em, anh biết, chỉ cần nắm tay em, mọi khoảng cách đều biến mất. Đàm Tùng Vận, em có đồng ý cùng anh đi qua hết những năm tháng phía trước không? Đàm Tùng Vận khẽ cười, đôi mắt rưng rưng, đáp lại chỉ bằng 3 chữ, em đồng ý. Khoảnh khắc ấy, cánh hoa hồng được thả từ ban công tầng 2 rơi nhẹ, hòa trong tiếng vỗ tay của khách mời, nắng chiếu qua tấm màn trắng mỏng, tạo nên khung cảnh như trong một bộ phim tình cảm châu Âu. Đạo diễn của em đẹp hơn ánh sao. Người cũng có mặt tại buổi lễ nói đùa với phóng viên, nếu tôi biết họ diễn thật như thế này, tôi đã cho họ quay luôn cảnh cưới ở đây rồi. Hàng loạt ngôi sao nổi tiếng trong giới giải trí hoa ngữ và quốc tế đều có mặt. Ở hàng ghế đầu, Dương Tử, Bạch Lộc, Lâm Canh Tân, Tống Tổ Nhi đều mặc trang phục thanh lịch mỉm cười chứng kiến khoảnh khắc hạnh phúc. Nhiều đạo diễn, nhà sản xuất, các tạp chí lớn như Vogue China, Harper Bazaar, Marie Claire đều gửi phóng viên đến. Buổi lễ không quá ồn ào, không hiệu ứng sân khấu cầu kỳ. Mọi thứ được bố trí tinh tế, sang trọng, hoa tươi nhập từ Hà Lan, tông màu trắng vàng nhạt. Bánh cưới 5 tầng phủ vàng lá, thiết kế riêng bởi nghệ nhân Pháp Pierre Hermé. Âm nhạc do một dàn nhạc giao hưởng nhỏ biểu diễn trực tiếp, xen lẫn tiếng violin dịu dàng. Trên chiếc bàn gỗ dài, 2 ly champagne va nhẹ vào nhau. Hứa Khải quay sang, nắm tay Đàm Tùng Vận, khẽ nói trước toàn bộ khách mời, Paris hôm nay đẹp lắm, nhưng không bằng nụ cười của em. Một tràng pháo tay vang lên, máy ảnh chớp sáng liên tục, và rồi Hứa Khải kéo cô vào một cái ôm thật chặt, nụ hôn nhẹ trên trán cô khiến cả khán phòng như lặng đi vài giây. Buổi tiệc diễn ra tại sân hiên nhìn ra tháp Eiffel, nắng vàng phủ trên bàn tiệc, rượu vang lấp lánh trong ly thủy tinh và những bản nhạc Pháp cổ điển vang lên nhẹ nhàng. Đàm Tùng Vận thay váy cưới bằng chiếc váy trắng ngắn hiện đại, tay cầm bó hoa nhỏ. Hứa Khải vẫn trong bộ vest sáng, nhưng bỏ cà vạt, trông tự nhiên và gần gũi hơn. Họ cùng nhau đi giữa hàng khách mời, nâng ly chúc mừng từng người. Khi đến khu vực báo chí, một phóng viên hỏi, anh Hứa Khải, anh có điều gì muốn nói với cô dâu không? Anh mỉm cười, nắm tay cô rồi trả lời, anh chỉ muốn nói, cảm ơn vì đã đến, và cảm ơn vì đã ở lại. Câu nói ấy được truyền đi khắp mạng xã hội chỉ trong vài giờ. Hashtag thằng lễ cưới Hứa Khải Đàm Tùng Vận đứng đầu bảng tìm kiếm Weibo suốt 48 tiếng. Truyền thông Pháp gọi đây là một lễ cưới như bước ra từ tranh Monet, trong khi các tờ báo châu Á đồng loạt ca ngợi sự tinh tế của buổi lễ. Tạp chí Elle nhận xét không cần đến hoàng tử hay công chúa, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đã viết nên câu chuyện cổ tích của riêng họ, nơi tình yêu chiến thắng mọi khoảng cách, và hạnh phúc đơn giản là được nhìn thấy nhau mỗi ngày. Chiều muộn, nắng Paris dịu dần, cặp đôi cùng nhau đi dọc bờ sông Sen, không còn ống kính truyền thông, chỉ còn họ và những cánh chim trời. Đàm Tùng Vận nghiêng đầu tựa lên vai anh, Hứa Khải khẽ nói, từ hôm nay, dù có đi đâu, anh vẫn muốn nắm tay em như thế này. Mỗi bước chân của em đã chạm đến trái tim anh. Ánh nắng cuối cùng trong ngày nhuộm vàng tấm lưng hai người. Một nhiếp ảnh gia tình cờ chụp lại khoảnh khắc ấy, bức ảnh sau đó được hàng triệu người chia sẻ với dòng chú thích đơn giản, Paris hôm nay chứng kiến tình yêu thật sự. Lễ cưới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không chỉ là một sự kiện giải trí, đó là một bản giao hưởng của tình yêu, sự tinh tế và lòng chân thành. Dưới nắng vàng Paris, họ không cần những lời hoa mỹ,
chỉ cần một ánh nhìn và một lời hứa, anh muốn cùng em đi qua tất cả. Và thế là, giữa thành phố của tình yêu, hai con người ấy sau bao năm gặp gỡ, hợp tác rung động đã viết nên chương hạnh phúc nhất trong câu chuyện của riêng họ.